Nhận ngủ thuê 800k một giờ. Đặc biệt tôi còn có gói dịch vụ ngủ thử để các bạn gái trải nghiệm miễn phí trước khi đưa ra quyết định chi tiền. Riêng đối với các tiểu tiên nữ từ 18 đến 25 tuổi thì tôi có chính sách mua 1 tặng 10, tức là các em ngoài được ngủ miễn phí. Nhận ngủ thuê 800k một giờ. Đặc biệt tôi còn có gói dịch vụ ngủ thử để các bạn gái trải nghiệm miễn phí trước khi đưa ra quyết định chi tiền. Riêng đối với các tiểu tiên nữ từ 18 đến 25 tuổi thì tôi có chính sách mua 1 tặng 10, tức là các em ngoài được ngủ miễn phí. Nhận ngủ thuê 800k một giờ. Đặc biệt tôi còn có gói dịch vụ ngủ thử để các bạn gái trải nghiệm miễn phí trước khi đưa ra quyết định chi tiền. Riêng đối với các tiểu tiên nữ từ 18 đến 25 tuổi thì tôi có chính sách mua 1 tặng 10, tức là các em ngoài được ngủ miễn phí.